Phần 1. Bối cảnh and hiện tướng. Hà Lan hạ gục Brazil khi lịch sử đổi chiều chỉ sau một khoảnh khắc. Chỉ cần Gabriel Magalhaes đứng gần Erling Haaland thêm đúng một bước chân, có lẽ lịch sử của World Cup 2026 đã đi theo một hướng hoàn toàn khác. Nhưng bóng đá đỉnh cao chưa bao giờ được quyết định bởi chữ nếu. Nó được quyết định bởi những khoảnh khắc. Và tại sân vận động đêm nay, chỉ một khoảnh khắc mất tập trung của hàng phòng ngự Brazil đã mở ra một chương hoàn toàn mới trong lịch sử bóng đá thế giới. Lại đánh bại Brazil với tỷ số 2-1. Erling Haaland lập cú đúp, đại diện Bắc Âu lần đầu tiên góp mặt ở tứ kết World Cup. Trong khi đó, Brazil, đội tuyển giàu truyền thống nhất hành tinh, lại thêm một lần nữa rời rải trong nỗi thất vọng. Đây không đơn thuần là một kết quả gây sốc, đây là lời khẳng định rằng bản đồ quyền lực của bóng đá thế giới đang dịch chuyển từng ngày. Một thế lực mới đang hình thành, và trung tâm của bản đồ ấy mang tên Erling Haaland. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh Diên Khanh GS, nơi chúng ta không chỉ xem bóng đá, mà còn giải mã bóng đá bằng tư duy không gian, bằng dữ liệu và bằng chiến thuật của những bộ óc hàng đầu thế giới. Trận đấu giữa Brazil và Na Uy vừa khép lại. Nhưng những gì để lại có lẽ sẽ còn được nhắc tới trong nhiều năm nữa. Bởi nếu chỉ nhìn vào tỷ số 2-1, nhiều người sẽ nghĩ đây là một chiến thắng nhờ sự bùng nổ của Haaland. Điều đó đúng, nhưng chưa đủ. Nếu chỉ nhìn vào cú đúp của tiền đạo người Na Uy, chúng ta sẽ bỏ lỡ điều quan trọng nhất. Đó là cách Na Uy từng bước bóp nghẹt toàn bộ cấu trúc chiến thuật của Brazil. Đó là cách họ kiểm soát không gian, kiểm soát nhịp độ, kiểm soát tâm lý trận đấu và cuối cùng kiểm soát cả số phận của một ứng cử viên vô địch. Có một thống kê khiến bất kỳ ai cũng phải giật mình. Brazil, đội tuyển từng được xem là biểu tượng của bóng đá tấn công, chỉ cầm bóng khoảng 34% trong trận đấu này. Trong khi Na Uy kiểm soát tới 66% thời lượng bóng. Nếu che tên hai đội tuyển lại, có lẽ rất nhiều người sẽ nghĩ đây là thống kê của một trận đấu hoàn toàn ngược lại. Bởi suốt nhiều thập kỷ, Brazil luôn là đội khiến đối thủ phải chạy theo trái bóng. Họ làm chủ trận đấu bằng kỹ thuật, bằng những tam giác phối hợp, bằng khả năng kiểm soát nhịp độ gần như tuyệt đối. Nhưng ngày hôm nay, tất cả đã thay đổi. Brazil không còn là đội điều khiển trận đấu. Họ trở thành đội phải phản ứng trước cách chơi của đối phương. Đó là một sự thay đổi rất lớn về tư duy chiến thuật. Và cũng là dấu hiệu đầu tiên cho thấy cục diện trận đấu đã bắt đầu nghiêng về phía Na Uy ngay từ trước khi bàn thắng xuất hiện. Điều khiến giới chuyên môn bất ngờ nhất không phải chiến thắng của Na Uy, mà là cách họ giành chiến thắng. Họ không tử thủ, không chỉ chờ phản công, không co cụm chịu trận như nhiều đội bóng từng làm khi đối đầu Brazil. Ngược lại, họ chủ động kiểm soát bóng, chủ động triển khai build-up từ tuyến dưới, chủ động kéo giãn đội hình Brazil bằng những đường chuyền ngắn liên tục. Đó là điều hiếm thấy trước một đội tuyển từng 5 lần địch thế giới. Nhìn trên bản đồ nhiệt không gian sân cỏ, Na Uy không hề chơi như một đội bóng cửa dưới. Họ duy trì khoảng cách giữa các tuyến rất hợp lý. Các trung vệ mở rộng chiều ngang sân, hai hậu vệ liên tục dâng cao để tạo chiều rộng. Các tiền vệ trung tâm lùi xuống nhận bóng, rồi ngay lập tức xoay người chuyển hướng tấn công. Đó là một hệ thống build-up được tổ chức rất bài bản, và chính hệ thống ấy đã khiến Brazil không thể pressing hiệu quả. Trong bóng đá hiện đại, có một khái niệm rất quan trọng mang tên pressing trigger. Đó là thời điểm mà cả đội cùng lao lên gây sức ép sau một tín hiệu đã được lập trình từ trước. Thông thường, khi trung vệ đối phương chuyển ngang, hoặc khi thủ môn nhận bóng bằng chân không thuận, đội bóng sẽ đồng loạt dâng cao. Nhưng trong trận đấu này, Na Uy gần như phá vỡ toàn bộ những tín hiệu ấy. Họ chuyền bóng với tốc độ rất cao, luôn có phương án nhận bóng thứ hai, luôn tạo ra một tam giác chuyền bóng ngay khu vực chịu áp lực. Điều đó khiến Brazil liên tục chậm một nhịp trong các pha pressing. Và chỉ cần chậm một nhịp, thế trận đã thuộc về Na Uy. Có lẽ nhiều khán giả sẽ đặt câu hỏi: vì sao Brazil với rất nhiều ngôi sao đang thi đấu ở những câu lạc bộ hàng đầu châu Âu lại để mất quyền kiểm soát ngay từ đầu trận? Câu trả lời nằm ở cách tiếp cận chiến thuật. Brazil lựa chọn một khối đội hình thấp hơn thường lệ. Họ chờ Na Uy dâng lên rồi tìm cơ hội phản công.
Trên lý thuyết, đó không phải một phương án tồi, nhưng vấn đề xuất hiện khi đối thủ không hề nóng vội. Na Uy không lao lên bằng cảm xúc, họ kéo Brazil lùi sâu từng mét một. Họ chuyền bóng sang trái, rồi sang phải, rồi quay lại trung lộ, không hề vội vàng. Đó là quá trình bào mòn không gian phòng ngự, không phải bằng tốc độ, mà bằng sự kiên nhẫn. Đến khi khoảng cách giữa tuyến tiền vệ và hàng phòng ngự Brazil bắt đầu giãn ra, Na Uy mới tung ra đường chuyền quyết định. Đó là thời điểm Erling Haaland bắt đầu xuất hiện. Chúng ta thường nói rất nhiều về sức mạnh, tốc độ hay khả năng dứt điểm của Haaland. Nhưng phẩm chất đáng sợ nhất của tiền đạo này lại là khả năng đọc không gian. Haaland không chạy vô nghĩa, anh không tiêu tốn thể lực cho những pha di chuyển không cần thiết. Anh quan sát, anh chờ đợi. Và khi khoảng trống xuất hiện, dù chỉ trong tích tắc, anh lập tức khai thác. Đó là sự khác biệt giữa một tiền đạo giỏi và một sát thủ đẳng cấp thế giới. Điều đáng nói hơn, Haaland không tự tạo ra những khoảng trống ấy một mình. Đó là kết quả của cả một hệ thống chiến thuật. Các tiền vệ Na Uy liên tục kéo giãn khối phòng ngự Brazil. Các cầu thủ chạy cánh di chuyển chéo vào trong, buộc hậu vệ biên phải bó vào trung lộ. Ngay lập tức, khoảng trống phía sau trung vệ bắt đầu lộ ra. Đó chính là vùng không gian mà Haaland yêu thích nhất. Và cũng là nơi Brazil mắc sai lầm chí mạng. Vì vậy, trước khi chúng ta phân tích từng bàn thắng, từng sai lầm cá nhân hay từng con số thống kê, có lẽ cần khẳng định một điều. Chiến thắng này không bắt nguồn từ may mắn. Nó cũng không chỉ đến từ hai khoảnh khắc xuất thần của Erling Haaland. Đây là thành quả của một kế hoạch chiến thuật được chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Một kế hoạch mà từng vị trí, từng bước di chuyển, từng khoảng trống trên sân đều đã được tính toán trước. Đó chính là điều sẽ được chúng ta bóc tách trong phần tiếp theo của chương trình. Na Uy đã làm gì để khiến Brazil, đội tuyển từng thống trị bóng đá thế giới, gần như đánh mất bản sắc của mình? Điều gì đã xảy ra trong từng giai đoạn của trận đấu để rồi chỉ sau 90 phút một lịch sử mới được viết nên? Xin mời quý vị tiếp tục đồng hành bởi diễn biến phía sau chiến thắng này còn hấp dẫn hơn rất nhiều so với những gì bảng tỷ số thể hiện. Phần 2, diễn biến trận đấu. Khi áp lực không gian chuyển hóa thành lịch sử, tiếng còi khai cuộc vừa vang lên, nhiều người đã chờ đợi một Brazil quen thuộc. Một Brazil kiểm soát bóng, một Brazil dồn ép đối thủ, một Brazil khiến Na Uy phải lùi sâu phòng ngự. Nhưng chỉ sau vài phút đầu tiên, tất cả những dự đoán ấy đều bắt đầu sụp đổ. Không phải Brazil, chính Na Uy mới là đội làm chủ nhịp độ trận đấu. Các học trò của HLV Na Uy không hề vội vàng đưa bóng lên phía trước. Họ bắt đầu bằng những đường chuyền ngắn giữa hai trung vệ. Sau đó là những pha luân chuyển sang hai biên, rồi đưa bóng trở lại trung lộ. Toàn bộ quá trình ấy diễn ra rất nhịp nhàng. Mục tiêu không phải để giữ bóng cho đẹp mắt, mà để kéo giãn toàn bộ khối phòng ngự của Brazil. Trong ngôn ngữ chiến thuật hiện đại, đây là một quá trình build-up có chủ đích. Từng đường chuyền đều nhằm thay đổi vị trí phòng ngự của đối phương. Và Brazil từng bước bị cuốn vào cái bẫy ấy. Điều khiến người xem bất ngờ nhất là phản ứng của Brazil. Đội bóng áo vàng gần như không tổ chức pressing tầm cao. Họ chủ động lùi đội hình về phần sân nhà, chờ thời cơ phản công. Đó là cách tiếp cận rất khác với hình ảnh Brazil mà chúng ta từng biết. Carlo Ancelotti dường như muốn giảm khoảng trống phía sau hàng thủ trước tốc độ của Haaland. Ý tưởng ấy hoàn toàn có cơ sở. Nhưng bóng đá luôn có hai mặt. Khi đội hình lùi quá sâu, khoảng cách giữa các tuyến cũng ngày càng lớn. Các tiền vệ Brazil bắt đầu phải di chuyển nhiều hơn để bọc lót. Vinicius Junior, Gabriel Martinelli, thậm chí cả Neymar đều phải lùi về rất sâu để hỗ trợ phòng ngự. Kết quả là khi Brazil đoạt lại bóng, khoảng cách tới khung thành Na Uy quá xa. Những pha phản công gần như không đủ quân số. Chỉ sau khoảng 15 phút đầu tiên, thế trận đã hoàn toàn nghiêng về đại diện Bắc Âu. Trong khi đó, tuyến giữa của Na Uy chơi một trận đấu gần như hoàn hảo. Các tiền vệ trung tâm liên tục xoay tam giác chuyền bóng, một người lùi xuống nhận bóng, một người kéo giãn sang hành lang phải, người còn lại sẵn sàng băng lên khoảng trống giữa hai tuyến. Chính những chuyển động ấy khiến Brazil luôn ở trong trạng thái đuổi theo trái bóng, không phải đuổi theo cầu thủ, mà là đuổi theo không gian. Đó là điều cực kỳ nguy hiểm. Bởi khi một đội bóng chỉ còn phản ứng với đối thủ,
họ đã đánh mất quyền kiểm soát trận đấu. Rồi điều phải đến cũng đến. Na Uy tăng tốc, tưởng như rất đơn giản. Bóng được luân chuyển từ trung vệ sang cánh phải. Brazil dịch chuyển theo quán tính. Ngay lập tức, quả tạt được thực hiện vào khu vực cột xa. Ở đó, Erling Haaland đã xuất hiện. Không ai theo sát anh. Gabriel Magalhaes đứng cách tiền đạo Na Uy một khoảng cách quá lớn. Một sai lầm rất khó tin ở đẳng cấp World Cup. Haaland bật lên. Một cú đánh đầu đầy uy lực. Alisson Becker hoàn toàn bất lực. 1-0. Na Uy vượt lên dẫn trước. Khán đài như nổ tung. Nhưng nếu nhìn lại pha bóng ấy dưới góc độ chiến thuật, chúng ta sẽ thấy bàn thắng không bắt đầu từ quả tạt. Nó bắt đầu từ quá trình build-up kéo dài gần 1 phút trước đó. Na Uy đã khiến Brazil dịch chuyển ngang liên tục. Khi hàng thủ mất đi cự ly lý tưởng, khoảng trống ở cột 2 lập tức xuất hiện và Haaland chỉ việc làm điều anh giỏi nhất. Đánh hơi bàn thắng. Bàn thua khiến Brazil buộc phải thay đổi. Họ bắt đầu đẩy đội hình lên cao hơn. Các hậu vệ biên dâng nhiều hơn. Nhịp độ trận đấu cũng được tăng lên đáng kể. Đó là giai đoạn đầu tiên mà Brazil thực sự tạo ra sức ép. Vinicius Junior liên tục thực hiện những pha đi bóng từ cánh trái. Martinelli cũng bắt đầu bó vào trung lộ nhiều hơn, trong khi Neymar lùi sâu để nhận bóng và tổ chức lối chơi. Brazil cuối cùng đã tìm lại được nhịp tấn công quen thuộc. Và cơ hội lớn nhất xuất hiện. Một quả phạt đền. Đó có thể là bước ngoặt của cả trận đấu. Nếu ghi bàn, Brazil sẽ lấy lại tinh thần. Nếu bỏ lỡ, áp lực sẽ tăng lên gấp bội. Bruno Guimaraes bước lên chấm 11m. Khán đài nín thở. Một cú sút đủ hiểm. Nhưng phía đối diện, Ercan Nailan còn xuất sắc hơn. Thủ thành Na Uy đổ người chính xác, cản phá thành công. Khoảnh khắc ấy không chỉ cứu cho Na Uy một bàn thua, nó còn thay đổi hoàn toàn trạng thái tâm lý của cả hai đội. Brazil sụp xuống trong thất vọng, Na Uy bùng nổ với sự tự tin. Đó là giá trị mà một thủ môn lớn mang lại, không chỉ bằng đôi tay mà bằng niềm tin cho cả tập thể. Hiệp 2 bắt đầu. Brazil không còn lựa chọn nào khác ngoài việc dâng cao toàn bộ đội hình. Khoảng trống phía sau hàng thủ ngày càng lớn và Na Uy đã chờ đúng điều đó. Không cần cầm bóng quá lâu, không cần phối hợp quá nhiều. Chỉ một tình huống chuyển đổi trạng thái với tốc độ rất cao. Bóng lập tức được đưa lên phía trên. Haaland lại xuất hiện. Lần này, anh không cần đánh đầu, không cần xử lý cầu kỳ. Chỉ một nhịp chạm, một cú dứt điểm lạnh lùng, 2-0 cho Na Uy, cả sân vận động như chết lặng. Đó là khoảnh khắc mà rất nhiều người nhận ra Brazil đang đứng trước nguy cơ bị loại. Nhưng bản lĩnh của Selecao vẫn chưa biến mất. Những phút cuối trận, Brazil tạo ra sức ép khổng lồ. Họ liên tục đưa bóng vào vòng cấm, liên tục tung ra các pha dứt điểm. Chỉ số bàn thắng kỳ vọng XG cuối cùng lên tới 2,75, một con số rất cao. Thế nhưng bóng vẫn không chịu đi vào lưới. Lúc thì Nailan cản phá xuất thần, lúc thì hàng thủ Na Uy lăn xả cứu thua, lúc thì các chân sút Brazil thiếu đi một chút chính xác ở pha chạm bóng cuối cùng. Đến những phút bù giờ, Neymar cuối cùng cũng tìm được bàn thắng rút ngắn tỷ số. Anh không ăn mừng, chỉ lặng lẽ ôm bóng chạy về giữa sân. Ánh mắt ấy cho thấy anh vẫn tin vào phép màu. Nhưng phép màu đã không đến. Tiếng còi mãn cuộc vang lên. Các cầu thủ Na Uy đổ gục xuống sân trong niềm hạnh phúc. Trong khi phía bên kia, những chiếc áo vàng đứng lặng. Không ai nói điều gì. Bởi họ hiểu, trận thua này không đến từ một khoảnh khắc. Nó là hệ quả của 90 phút bị đối phương kiểm soát không gian, kiểm soát nhịp độ và kiểm soát chiến thuật. Nhưng liệu đó đã là toàn bộ câu chuyện? Liệu chiến thắng này đơn thuần đến từ cú đúp của Haaland hay còn có những quy luật chiến thuật sâu hơn đang vận hành phía sau? Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ sử dụng tư duy GS Mapping để bóc tách từng vùng không gian trên sân, giải mã các pressing trigger, zone 14, half spaces, các chỉ số XG và toàn bộ bản đồ chiến thuật đã giúp Na Uy tạo nên một trong những chiến thắng gây chấn động nhất World Cup 2026. Phần 3. Nguyên nhân gốc rổ. Giải mã chiến thắng của Na Uy bằng tư duy GS Mapping khi không gian quyết định số phận trận đấu. Đến đây, có lẽ nhiều người vẫn sẽ đặt ra một câu hỏi. Brazil tạo ra chỉ số bàn thắng kỳ vọng XG lên tới 2,75, trong khi Na Uy chỉ đạt khoảng 0,84 XG. Vậy vì sao đội bóng tạo ra ít cơ hội hơn lại giành chiến thắng 2-1? Đây chính là điểm mà thống kê truyền thống không thể giải thích đầy đủ.
Muốn hiểu bản chất của trận đấu này, chúng ta phải nhìn nó bằng tư duy GS Mapping. Không chỉ nhìn trái bóng di chuyển, mà nhìn cách không gian trên sân liên tục được tạo ra, khai thác rồi đóng lại. Bởi trong bóng đá hiện đại, đội chiến thắng không phải lúc nào cũng là đội tạo ra nhiều cơ hội nhất. Đội chiến thắng thường là đội kiểm soát không gian hiệu quả nhất. Hãy bắt đầu từ khu vực trung tuyến. Nếu quan sát bản đồ nhiệt của trận đấu, quý vị sẽ thấy một điều rất khác thường. Các tiền vệ Na Uy gần như luôn xuất hiện trong những vùng chuyển tiếp giữa hai tuyến của Brazil. Không đứng quá thấp, không dâng quá cao, họ luôn di chuyển ở đúng khoảng cách để tạo thành những tam giác chuyền bóng. Đây chính là nền tảng của một hệ thống build-up hiện đại. Khi trung vệ cầm bóng, tiền vệ trung tâm lập tức lùi xuống tạo góc nhận bóng. Ngay khi Brazil áp sát, bóng lại được trả sang cánh đối diện. Khối pressing của Brazil buộc phải dịch chuyển theo. Chỉ sau 3 hoặc 4 đường chuyền, cấu trúc phòng ngự của Seleção đã bị kéo lệch hoàn toàn. Đó không phải là những đường chuyền vô nghĩa, đó là quá trình bẻ gãy bản đồ phòng ngự. Trong phân tích chiến thuật có một khu vực luôn được xem là trái tim của mọi hệ thống tấn công. Đó là Zone 14, vùng không gian ngay phía trước vòng cấm địa. Nơi mọi đường chuyền quyết định đều có thể xuất hiện. Nơi một cú xoay người đúng thời điểm có thể mở ra cả khung thành. Na Uy không cố đưa bóng vào Zone 14 thật nhanh. Họ kiên nhẫn kéo Brazil rời khỏi khu vực này trước. Khi Casemiro hoặc các tiền vệ Brazil buộc phải lệch sang hai biên để hỗ trợ phòng ngự, khoảng trống ở trung lộ lập tức xuất hiện. Đó chính là lúc đường chuyền xuyên tuyến được thực hiện. Điều này lý giải vì sao Haaland nhiều lần nhận bóng trong tư thế quay mặt về khung thành. Anh không phải tự mình vượt qua 3 hay 4 hậu vệ, hệ thống chiến thuật đã mở sẵn cánh cửa ấy. Tiếp theo là khái niệm half space, hay còn gọi là hành lang trong. Đây là khoảng không gian nằm giữa trung lộ và hai biên. Trong bóng đá hiện đại, đây là vùng nguy hiểm nhất, bởi hậu viên rất khó quyết định có nên bó vào hay tiếp tục giữ biên. Trong khi trung vệ lại ngại dâng lên quá xa, Na Uy khai thác khu vực này gần như hoàn hảo. Các cầu thủ chạy cánh thường xuyên bó vào half space thay vì bám biên. Điều đó buộc hậu vệ Brazil phải đưa ra lựa chọn. Nếu theo người, khoảng trống phía sau sẽ lộ ra. Nếu giữ vị trí, cầu thủ Na Uy sẽ có thời gian xoay người và chuyền bóng. Dù chọn phương án nào, Brazil cũng rơi vào thế bị động. Đó chính là nghệ thuật kiểm soát không gian. Không cần dê bóng quá nhiều, chỉ cần buộc đối phương đưa ra quyết định sai. Bây giờ, chúng ta hãy quay lại bàn thắng mở tỷ số của Haaland. Rất nhiều người chỉ trích Gabriel Magalhães vì đứng cách Haaland quá xa. Nhận định ấy hoàn toàn chính xác. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, chúng ta mới nhìn thấy phần ngọn của vấn đề. Điều đáng phân tích hơn là vì sao Gabriel lại rơi vào vị trí ấy. Câu trả lời nằm ở chuỗi luân chuyển bóng trước đó. Na Uy liên tục đưa bóng từ trái sang phải, rồi từ phải trở lại trung lộ. Brazil phải dịch chuyển theo từng nhịp chuyển. Gabriel bị kéo lệch khỏi vị trí ban đầu để hỗ trợ khoảng trống phía trước. Chỉ đúng một khoảnh khắc, chỉ đúng một nhịp chậm, khoảng cách giữa anh và Haaland đã lên tới gần 5 mét. Đối với một tiền đạo bình thường, có lẽ vẫn chưa đủ để tạo ra khác biệt. Nhưng với Haaland, 5 mét ấy giống như cả một đại lộ. Anh tăng tốc, bật nhảy, đánh đầu và bàn thắng xuất hiện. Đó là chiến thắng của hệ thống trước khi là chiến thắng của cá nhân. Một chi tiết khác rất đáng chú ý chính là cách Na Uy hóa giải sức mạnh tấn công của Brazil. Thông thường, Vinicius Junior là cầu thủ nhận bóng trong trạng thái 1 đối 1. Đó là môi trường lý tưởng để anh phát huy tốc độ và kỹ thuật. Nhưng hôm nay, điều đó gần như không xảy ra. Mỗi lần Vinicius nhận bóng, luôn có hai lớp phòng ngự chờ sẵn. Một hậu vệ áp sát trực diện, một tiền vệ lập tức lùi xuống khóa đường đột phá vào trung lộ. Đây là mô hình phòng ngự double containment. Không lao vào cướp bóng ngay, mà khóa toàn bộ hướng di chuyển trước. Kết quả là Vinicius buộc phải chuyền ngược trở lại, hoặc dê bóng ra sát đường biên. Những pha bứt tốc từng khiến cả châu Âu khiếp sợ, gần như biến mất. Martinelli cũng rơi vào tình trạng tương tự. Trong khi Neymar phải lùi rất sâu để nhận bóng, Brazil vẫn tạo ra XG cao, nhưng phần lớn đến từ những tình huống dứt điểm sau khi hệ thống tấn công đã bị phá vỡ. Không phải những cơ hội sạch, không phải những pha phối hợp đúng cấu trúc. Đó là sự khác biệt rất lớn.
Và rồi, chúng ta phải dành một chương riêng cho Ercan Nilan. Có những trận đấu, thủ môn chỉ đơn giản là người cản phá. Nhưng cũng có những trận đấu, thủ môn chính là người thay đổi toàn bộ bản đồ chiến thuật. Đây chính là một trận đấu như vậy. Pha cản phá quả phạt đền của Bruno Guimaraes không chỉ giữ nguyên tỷ số, nó khiến Brazil đánh mất điểm tựa tinh thần. Ngược lại, Na Uy chơi càng lúc càng tự tin. Sau đó là hàng loạt pha cứu thua trước Endrick rồi Ryan. Mỗi lần Nilan cản phá thành công, đội hình Na Uy lại có thêm vài mét để dâng cao. Các tiền vệ mạnh dạn cầm bóng hơn. Các hậu vệ tự tin triển khai build-up hơn. Đó là tác động dây chuyền mà thống kê thông thường không phản ánh được. Nhìn lại toàn bộ 90 phút, chúng ta có thể khẳng định một điều. Na Uy không thắng vì may mắn. Họ thắng vì kiểm soát tốt hơn từng mét vuông trên sân. Họ thắng vì hiểu rõ khi nào phải tăng tốc, khi nào phải giảm nhịp, khi nào phải kéo giãn đội hình và khi nào phải tung ra đòn kết liễu. Trong khi đó, Brazil thất bại không phải vì thiếu ngôi sao. Họ thất bại vì hệ thống chiến thuật không tạo được lợi thế không gian cho những ngôi sao ấy. Vinicius không có khoảng trống để tăng tốc. Neymar không có đủ đồng đội ở phía trên để phối hợp. Martinelli liên tục bị cô lập. Các tiền vệ không thể kiểm soát zone 14. Hàng thủ nhiều lần mất kết nối khi chuyển trạng thái. Đó là thất bại của cả cấu trúc chiến thuật, chứ không phải của riêng một cá nhân. Và chính vì thế, chiến thắng của Na Uy là kết quả tất yếu của quá trình tích lũy áp lực liên tục về mặt không gian. Không phải một khoảnh khắc ngẫu nhiên, không phải một cú sút may mắn, mà là thành quả của một bản đồ chiến thuật được thiết kế gần như hoàn hảo. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đây. Chiến thắng ấy sẽ thay đổi vị thế của Na Uy trên bản đồ bóng đá thế giới như thế nào? Liệu Erling Haaland có đang tiến gần hơn tới chiếc giày vàng World Cup 2026? Và Brazil sẽ phải thay đổi điều gì sau thất bại mang tính bước ngoặt này? Đó sẽ là trọng tâm trong phần cuối cùng của chương trình. Phần bù, ý nghĩa and tranh luận. Khi một thế lực mới ra đời và Brazil buộc phải nhìn lại chính mình. Tiếng còi mãn cuộc đã vang lên từ khá lâu, nhưng dư âm của trận đấu này chắc chắn sẽ còn kéo dài rất lâu nữa. Bởi đây không chỉ là chiến thắng 2-1 của Na Uy trước Brazil. Đây là một cột mốc có thể làm thay đổi trật tự của bóng đá thế giới. Trong nhiều thập kỷ, mỗi khi nhắc đến World Cup, người ta luôn nghĩ tới Brazil như một ứng cử viên vô địch mặc định. Dù phong độ có ra sao, dù lực lượng mạnh hay yếu, chiếc áo vàng ấy luôn mang theo một thứ áp lực đặc biệt. Đó là áp lực của đội tuyển giàu thành tích nhất lịch sử. Thế nhưng, bóng đá hiện đại chưa bao giờ sống bằng lịch sử. Nó chỉ tôn vinh những đội bóng biết thích nghi nhanh nhất. Và tại World Cup 2026, Na Uy chính là minh chứng rõ ràng nhất cho điều đó. Có một thống kê tưởng như rất nhỏ, nhưng lại nói lên tất cả. Na Uy lần đầu tiên lọt vào tứ kết World Cup. Đối với nhiều nền bóng đá lớn, đó có thể chỉ là một cột mốc bình thường. Nhưng với Na Uy, đó là khoảnh khắc mở ra một kỷ nguyên hoàn toàn mới. Họ không còn là đội bóng chỉ được nhắc đến vì Erling Haaland. Họ không còn là tập thể chỉ biết dựa vào cảm hứng của một vài cá nhân. Sau 90 phút trước Brazil, Na Uy đã chứng minh họ sở hữu một hệ thống chiến thuật đủ sức đánh bại bất kỳ đối thủ nào. Điều đó mới là giá trị lớn nhất của chiến thắng này. Một đội bóng chỉ có ngôi sao có thể thắng một trận đấu, nhưng một đội bóng có hệ thống hoàn toàn có thể tiến rất xa ở World Cup. Và dĩ nhiên, nhân vật trung tâm vẫn là Erling Haaland, 2 bàn thắng, 7 pha lập công tại World Cup 2026. Đồng dẫn đầu cuộc đua chiếc giày vàng cùng Lionel Messi và Kylian Mbappé. Nhưng nếu chỉ nhìn vào con số ấy, chúng ta sẽ chưa thấy hết tầm vóc của màn trình diễn này. Điều đáng sợ nhất ở Haaland không phải số bàn thắng, mà là cảm giác rằng mỗi lần Na Uy đưa bóng đến một khu vực nguy hiểm, anh đều có thể ghi bàn. Đó là phẩm chất của những tiền đạo vĩ đại nhất lịch sử. Họ không cần 5 cơ hội để ghi một bàn. Đôi khi, chỉ một cơ hội duy nhất cũng đủ thay đổi cả trận đấu. Đó là thứ bản năng mà không giáo án nào có thể dạy. Chiến thắng này còn mang một ý nghĩa rất lớn đối với cuộc đua vô địch. Từ thời điểm này, không đội bóng nào còn có thể xem Na Uy là ngựa ô. Danh xưng ấy đã không còn phù hợp. Một đội bóng kiểm soát bóng tốt hơn Brazil. Một đội bóng loại Brazil khỏi World Cup. Một đội bóng sở hữu hàng phòng ngự đầy tổ chức. Cùng một tiền đạo đang đạt phong độ cao nhất thế giới.
Đó không còn là hiện tượng. Đó là một ứng cử viên thực sự. Bất kỳ đối thủ nào ở vòng tứ kết cũng sẽ phải chuẩn bị rất khác khi đối đầu Na Uy. Không còn tâm lý chủ quan. Không còn suy nghĩ rằng chỉ cần khóa chặt Hà Lan là đủ. Bởi phía sau Hà Lan là cả một cỗ máy chiến thuật đang vận hành rất ổn định. Ở chiều ngược lại, thất bại này buộc Carlo Ancelotti phải đối diện với những câu hỏi rất lớn. Liệu Brazil có thực sự phù hợp với cách tiếp cận thận trọng như trận đấu hôm nay? Liệu việc chủ động nhường quyền kiểm soát bóng có phải là lựa chọn hợp lý với một đội tuyển sở hữu quá nhiều cầu thủ giỏi, xử lý trong không gian hẹp? Hay chính Brazil đã vô tình từ bỏ bản sắc vốn làm nên tên tuổi của mình? Đó sẽ là cuộc tranh luận còn kéo dài sau World Cup. Bởi rõ ràng, vấn đề của Brazil không nằm ở chất lượng cầu thủ. Họ vẫn sở hữu những ngôi sao hàng đầu thế giới. Họ vẫn tạo ra nhiều cơ hội nguy hiểm. Chỉ số XG lên tới 2,75 là minh chứng rất rõ. Nhưng bóng đá không trao chiến thắng cho đội tạo ra nhiều cơ hội hơn. Bóng đá trao chiến thắng cho đội biết tận dụng khoảnh khắc quyết định. Và ở trận đấu này, Na Uy làm điều đó tốt hơn rất nhiều. Một chi tiết khác cũng rất đáng để suy ngẫm. Hình ảnh Neymar ghi bàn trong thời gian bù giờ, không ăn mừng, âm thầm ôm bóng chạy về giữa sân, rồi lặng lẽ bước đi sau tiếng còi mãn cuộc. Đó có lẽ là khoảnh khắc khiến hàng triệu người hâm mộ Brazil cảm thấy nghẹn lòng. Bởi bàn thắng ấy không thể thay đổi kết quả. Nó chỉ làm cho thất bại trở nên ít nặng nề hơn trên bảng tỷ số. Nhưng không thể xóa đi nỗi thất vọng. Đối với một thế hệ cầu thủ Brazil, đây có thể là lời chia tay với giấc mơ World Cup. Một giấc mơ đã kéo dài quá lâu nhưng vẫn chưa thể trở thành hiện thực. Trong khi đó, Erling Haaland rời sân với nụ cười rất nhẹ. Không ăn mừng quá cuồng nhiệt, không thể hiện cảm xúc quá mức. Bởi có lẽ chính anh cũng hiểu, công việc vẫn chưa kết thúc. Phía trước còn tứ kết, có thể là bán kết, có thể là chung kết, và còn một cuộc đua khác cũng hấp dẫn không kém. Cuộc đua chiếc giày vàng World Cup 2026. 7 bàn thắng giúp Haaland sánh ngang Lionel Messi và Kylian Mbappé. Khoảng cách giữa ba siêu sao gần như bằng không. Chỉ cần một trận đấu bùng nổ, mọi thứ sẽ thay đổi. Đó chính là điều khiến World Cup luôn đặc biệt. Lịch sử có thể đổi chủ chỉ sau 90 phút, và một danh hiệu cá nhân cũng có thể được quyết định chỉ bằng một khoảnh khắc xuất thần. Nếu nhìn rộng hơn, trận đấu này còn gửi tới bóng đá thế giới một thông điệp rất rõ ràng. Kỷ nguyên của bóng đá hiện đại không còn thuộc về những đội tuyển chỉ sở hữu nhiều ngôi sao. Nó thuộc về những tập thể biết tổ chức không gian, biết kiểm soát nhịp độ, biết tạo lợi thế chiến thuật trong từng mét vuông trên sân. Đó chính là lý do vì sao chúng tôi luôn lựa chọn cách phân tích bằng tư duy GIS Mapping. Bởi phía sau mỗi bàn thắng luôn tồn tại một bản đồ chiến thuật. Phía sau mỗi sai lầm luôn tồn tại một chuỗi dịch chuyển không gian. Và phía sau mỗi chức vô địch luôn là cả một hệ thống được xây dựng trong nhiều năm. Chiến thắng của Na Uy hôm nay là minh chứng rõ ràng nhất cho triết lý ấy. Thưa quý vị, nếu quý vị yêu thích những phân tích chiến thuật chuyên sâu theo phong cách bản đồ hóa không gian sân cỏ GIS Mapping độc quyền này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Dieng Khanh GIS, bật chuông thông báo và đồng hành cùng chúng tôi trong toàn bộ hành trình World Cup 2026. Ở mỗi trận đấu, chúng ta sẽ không chỉ nói về tỷ số. Chúng ta sẽ cùng giải mã những chi tiết mà mắt thường rất khó nhận ra, để hiểu vì sao một đội bóng chiến thắng và vì sao một đội bóng thất bại. Trước khi khép lại chương trình hôm nay, tôi xin dành một câu hỏi để tất cả quý vị cùng tranh luận. Theo quý vị, chiến thắng của Na Uy trước Brazil là sự khởi đầu của một thế lực mới tại bóng đá thế giới, hay chỉ là một khoảnh khắc thăng hoa của một thế hệ tài năng? Và liệu Erling Haaland có đủ bản lĩnh để đưa Na Uy tiến thẳng tới trận chung kết, đồng thời giành luôn danh hiệu chiếc giày vàng World Cup 2026? Hãy để lại quan điểm của quý vị dưới phần bình luận. Tôi tin rằng cuộc tranh luận này sẽ còn nóng bỏng không kém chính trận đấu mà chúng ta vừa chứng kiến. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong chương trình phân tích tiếp theo, nơi mỗi trận đấu sẽ tiếp tục được giải mã bằng dữ liệu, bằng chiến thuật và bằng những bản đồ không gian của bóng đá hiện đại.